Hôm nay là ngày cuối cùng của sự kiện trưng bày trải nghiệm sửa chữa lưu động Toyota Lạng Sơn tổ chức tại Trung tâm Hội nghị của tỉnh Cao Bằng. 3 ngày qua thì sự kiện đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ và quan tâm của quý khách hàng. Thay mặt Toyota Lạng Sơn, em Nam xin gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể quý khách hàng. Chúc khách hàng thật nhiều sức khỏe và hẹn gặp lại khách hàng trong buổi bảo dưỡng, lái thử và sửa chữa lưu động sắp tới. Em xin chân thành cảm ơn.